Em Linh xin chào tất cả mọi người. Sắp tới Trung thu rồi, em Linh chúc mọi người có một mùa Trung thu đoàn viên hạnh phúc bên gia đình nha. Hôm nay em Linh sẽ làm trứng muối. Trứng muối vừa là một món ăn, vừa là một nguyên liệu để làm ra những món ăn khác. Trong ẩm thực Trung Hoa, trứng muối rất là quan trọng. Bây giờ mời mọi người cùng em Linh làm món trứng muối nha. Trứng vịt ở đây là 30 trái trứng thì em Linh đã rửa sạch và đã ráo rồi nha. Bây giờ thì em Linh sẽ nhúng cái trứng vịt này qua rượu đã sát trùng. Rượu ở đây là 150g rượu, trên 40 độ rượu là được ha. Trứng thì sẽ lăn qua rượu như thế này vài lần. Sau khi lăn qua rượu thì mình sẽ để qua một cái rổ. Mình lăn qua rượu như thế này là giúp sát khuẩn trứng vịt và giúp cho lòng đỏ ra dầu nhiều hơn ha. Mình dùng bao tay làm để cho nó sạch khuẩn nha. Trứng thì mình sẽ lựa những cái trái vừa vừa thôi, mình đừng lựa to quá. Nếu mà lựa to quá thì thời gian muối của mình nó sẽ rất là lâu. Còn nếu như mà nhỏ quá thì không có nhiều cái lòng đỏ trứng ha. Khi mình lựa trứng thì mình sẽ lựa trứng nó còn nguyên vẹn ha, đừng bể đừng nứt nha mọi người. Khi mà bể nứt khi ngâm nước muối cái phần nước muối của mình nó sẽ bị hôi. Và lưu ý là khi lúc rửa thì mình cũng nhẹ tay, hoặc là làm trứng này thì mình cố gắng nhẹ tay để cho trứng không bể không nứt nha anh chị em. Đây là phần trứng sau khi mình lăn qua rượu rồi ha. Bây giờ nó có một cái lớp ướt như thế này thì mình sẽ đem đi phơi nắng. Mình sẽ phơi khoảng tầm 60 phút để cho cái phần trứng của mình nó khô ráo nha. Và bây giờ thì em Linh sẽ đem nó đi phơi. Trong khi chờ phơi nắng, mình sẽ pha nước muối để ngâm trứng. Chuẩn bị một cái nồi hoặc là một cái chảo lớn. Một quả trứng vịt vừa vừa như thế này thì khoảng tầm 60 đến 65g. Mình sẽ canh nước để ngâm trứng muối là 1 kg trứng thì tương đương với 1 kg nước. Thì 30 quả trứng này là khoảng tầm 2 kg trứng. Thì em Linh sẽ cho vào đây khoảng tầm 2 lít 1 đến 2 lít 2 nước nha. Ở đây mình sẽ cho nước lọc thôi. Ở đây là em Linh đã cho dư cái phần nước một tí xíu nha. Để khi mình nấu thì nó sẽ bốc hơi đi một tí xíu rồi. Rồi và bây giờ cho nước lên bếp để nấu ha. Với 2 lít 2 nước này thì em Linh sẽ cho khoảng tầm 734g muối nha. Cho vào đây khoảng hơn nửa ký, trước còn 200 thì lát nữa gần tan thì em Linh sẽ cho vô. Mình bật bếp nấu. Ở đây thì mình sẽ dùng muối hột ha. Dùng muỗng khuấy đều. Muối tan gần hết rồi nè mọi người. Rồi mình sẽ tiếp tục cho 200g muối này vào nha. 200g muối này mình sẽ cho từ từ thôi. Mình cho hết số muối còn lại luôn. Rồi phần muối nó không còn tan được nữa thì mình sẽ tắt bếp nha. Và chờ cho phần nước này nó nguội. Nguội hoàn toàn thì mình mới muối được ha. Trứng sau khi mình phơi nắng được 1 tiếng đồng hồ thì bây giờ mình sẽ xếp trứng vào khạp. Mình dùng hũ thủy tinh hoặc là dùng khạp đều được nha. Ở đây thì mình không có hũ thủy tinh, mình sẽ dùng khạp. Khạp này mình đã rửa và cũng đã phơi nắng luôn rồi. Và bây giờ thì mình sẽ xếp trứng vào. Mình cẩn thận nhẹ tay thôi ha. Bỏ vào hũ thủy tinh thì nó sẽ đẹp hơn nha. Còn mình thì mình không có hũ thủy tinh, mình sẽ để vô cái khạp này. Sau khi trứng xếp vào hũ rồi thì mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường nha. Và 2 muỗng canh giấm gạo. Rồi mình sẽ cho cái phần rượu còn lại. Lúc nãy mình lăn qua trứng phần rượu còn dư lại mình sẽ cho vào luôn nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho cái phần nước muối vào. Trứng của mình nó nổi lên như thế này là chưa có được nha mọi người. Mình phải chẹn lại để cho cái phần trứng của mình nó chìm trong nước muối mới được. Để chẹn cái phần trứng này xuống thì mình sẽ lấy một cái bịch ni lông, bỏ một ít nước vô và mình chặn nó lại nha. Như vậy là được nha mọi người. Mình cố gắng làm sao để chặn sao cho cái phần trứng của mình nó ngập trong nước muối là được. Trứng này thì mình sẽ ngâm khoảng tầm 4 đến 5 tuần mới ăn được nha mọi người. Và mình sẽ chờ cho đến khi đủ 4 tuần thì mình sẽ lấy ra cho mọi người xem ha. Sau 5 tuần, giờ mình sẽ mở nắp ra kiểm tra. Nước vẫn còn trong, không bị đục là thành công rồi đó mọi người. Bây giờ thì mình sẽ lấy cái túi nước ra. Mình sẽ gắp trứng ra rổ. Nếu muốn ngâm thêm thì mọi người lấy trứng đủ ăn thôi. Còn nếu không muốn ngâm nữa thì mình sẽ gắp hết trứng ra. Sau đó thì mình sẽ đem đi rửa sạch và phơi nắng khoảng 1 giờ. Sau đó thì bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nha. Đây là trứng sau khi rửa. Thường mà mua trứng muối mình sẽ lắc lên để xem nếu không có tiếng nước là lòng đỏ đã săn.
Và bây giờ thì mình sẽ đập trứng ra cho mọi người xem. Wow, lòng đỏ có màu cam đậm hoặc đỏ sậm, rất là khô ráo, vừa phải và bề mặt thì mịn nha. Là trứng đã được rồi đó mọi người. Mình sẽ lấy 3 quả trứng ra luộc cho mọi người xem. Khi luộc nha, phần còn lại mình đem phơi nắng 1 tiếng rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh để bảo quản ăn dần. Mình sẽ bảo quản được 2 đến 3 tuần. Lấy nước cho vào nồi để luộc trứng. Bắt nồi lên bếp, nấu sôi nước. Nước sôi mình cho trứng vào luộc. Bình thường trứng thường thì sẽ luộc khoảng 10 phút thôi, nhưng mà riêng trứng muối thì mình phải luộc 20 phút. Sau 20 phút mình tắt bếp và cho trứng ra. Mình cắt đôi trứng ra, làm như này sẽ dễ hơn là luộc nguyên trái. Đây mọi người thấy là mình sẽ có một cái màng dầu bóng bóng trên bề mặt lòng đỏ. Trứng muối đạt là lòng đỏ dẻo, màu đỏ tươi, không bị quá mặn. Ngày xưa người ta muối trứng là để bảo quản và ăn trong thời gian dài, và sau đó phát triển thành nhiều món ăn có trứng muối. Nên mọi người hãy theo dõi em Linh ở những clip tiếp theo để xem mình làm những món ăn gì từ trứng muối nha. Và cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video của em Linh. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.